Trong lớp, tôi nằm sấp trên đùi Hoa Khôi của trường ngủ thiếp đi, còn chảy nước bọt lên đùi nàng. Cảnh tượng này khiến tất cả nam sinh trong lớp muốn xé xác tôi. Nhưng tôi tuyệt đối không ngờ Hoa Khôi trường lại mặc cho tôi nằm, còn dịu dàng sờ sờ đầu tôi, nhưng tôi lại không hề phát hiện ra điều này. Bởi vì tôi đang trải qua một chuyện kỳ diệu, tôi lại mơ thấy tương lai tôi là một tỷ phú, giúp nhiều cô gái tìm được tình yêu đích thực. Nhưng duy chỉ phụ lòng một cô gái đã chờ tôi 60 năm tên là Tần Tiểu Ngư, chính là cô gái bị tôi làm gối. Tính cách tùy tiện của cô ấy làm cho chúng ta bất tri bất giác trở thành huynh đệ. Nhưng tôi lại bởi vì nguyên nhân mối tình đầu mà dần dần xa lánh cô ấy. Tôi chỉ nhớ rõ ngày đó Tần Tiểu Ngư khóc rất thương tâm, gặp lại đã là lúc tôi sắp chết. Ta nhìn thấy làm bạn tại bên cạnh mình vẫn là em, tôi mới biết rốt cuộc cô ấy yêu tôi đến mức nào. Tôi thật sự muốn bù đắp cho tình yêu của cô ấy dành cho tôi. Tôi chảy xuống hối hận nước mắt, nếu như có thể có đời sau, ta thật muốn hảo hảo đền bù cho em. Lúc này một giọng nói vang lên, ngươi tỉnh lại, chớ ngủ. Chỉ thấy Tần Tiểu Ngư vẻ mặt ghét bỏ, tôi nhìn khuôn mặt trước mắt, kích động muốn ôm lên. Đột nhiên trong đầu tôi truyền đến một tiếng đinh đinh, ký chủ thành công ràng buộc hệ thống dao động cảm xúc, chỉ cần để cho đối phương sinh ra dao động cảm xúc là có thể nhận được phần thưởng. Tôi cười, để Tần Tiểu Ngư sinh ra tâm tình dao động đối với mình, vậy thì quá dễ dàng, vì vậy tôi hai tay ôm đầu tựa vào chỗ ngồi nhìn chằm chằm vào cậu ta Tần Tiểu Ngư. Tôi phát hiện Tần Tiểu Ngư hình như còn rất đẹp, giống như nghe được chuyện gì đó không thể suy nghĩ. Lão Trần, tôi không nghe lầm đi, cậu đây là đang khen tôi sao? Mặt trời đánh về phía tây đi ra, quả nhiên hệ thống lập tức gửi tới 100.000 phần thưởng. Sau đó Tần Tiểu Ngư lại nói vừa rồi cậu còn để lại cho tôi một chân, tuy rằng tôi không so đo, nhưng có phải cậu phải rửa sạch cho tôi một chút? Tôi nhìn Tần Tiểu Ngư mắt là hỉ đùi sao? Tần Tiểu Ngư mặt nhỏ nhắn đỏ lên, sau đó trừng mắt nhìn tôi đao phi, cậu muốn có được vẻ đẹp, tôi nói là quần. Tôi nghe vậy không nóng không lạnh nói 4 chữ. Tẻ nhạt vô vị. Nghe được những lời này, Tần Tiểu Ngư cảm thấy kỳ quái. Lão Trần, chúng ta quen biết lâu như vậy, hình như cậu không coi tôi là một nữ sinh. Tôi lười biếng nhìn Tần Tiểu Ngư một cái. Đúng vậy, làm sao? Tần Tiểu Ngư cười hì hì nói. Vậy câu nói vừa rồi của cậu là gì? Tôi cảm giác cậu coi tôi là một nữ sinh. Tôi nói tiểu tử cậu sẽ không thích tôi chứ? Tần Tiểu Ngư lại nói tiếp, nhưng nghĩ lại cũng là tôi xinh đẹp như vậy, thành tích học tập lại tốt, mỗi ngày ở cùng một chỗ với tôi quả thật cũng rất bình thường. Lúc này tôi cảm thấy có chút thái quá, trước kia sao không phát hiện Tần Tiểu Ngư biết suy nghĩ não bộ như vậy. Lúc này nữ giáo viên trước bục giảng nói, các vị bạn học, mọi người vừa trải qua kỳ thi đại học khẩn trương, mặc kệ thành tích thi như thế nào, nhưng năm lớp 11 này chúng ta dù sao cũng cố gắng. Tin tưởng tương lai các cậu sẽ không hối hận. Mọi người trở về ký túc xá thu dọn đồ đạc một chút, về đến nhà gọi điện báo bình an cho lớp trưởng. Mọi người đều nhớ điện thoại, quay đầu lại có thời gian liên lạc với Tần Tiểu Ngư ngồi bên cạnh tôi, lập tức lấy điện thoại di động ra. Lão Trần nói cho tôi biết số điện thoại của anh. Tôi sợ khấu trừ không liên lạc được với anh. Tôi gật đầu, số điện thoại di động của tôi. Sau đó Tần Tiểu Ngư lại nói với tôi, Lão Trần, tốt xấu gì chúng tôi cũng làm huynh đệ 3 năm, trước khi đi mời tôi uống một ly trà sữa không thành vấn đề, bởi vì tôi vừa mới tái sinh trở về, cho nên trong lúc nhất thời có chút thất thần, không chú ý Tần Tiểu Ngư vừa mới nói cái gì. Tần Tiểu Ngư nhướng mày, không phải là Lão Trần, cái này cậu còn do dự à? 3 năm nay tôi cũng không ít lần tiêu tiền cho cậu đi, không biết 10 đồng trà sữa cũng không nỡ mời tôi uống đi. Tần Tiểu Ngư gia cảnh quả thật không tệ, cho nên phí sinh hoạt mỗi tuần cơ bản cũng không tiêu hết, còn lại không phải là mua đồ cho tôi, chính là cho tôi chơi game. Tôi cười một chút, không phải chỉ có 10 đồng trà sữa sao? Cậu xem thường ai đây? Chờ lát nữa tôi mời cậu uống 15. Tần Tiểu Ngư còn tưởng là mình nghe lầm. Lão Trần, cậu bị sốt sao? Đây cũng không phải là tác phong trước sau của cậu, hay là ngươi có ý đồ gì? Không phải là muốn tôi giúp cậu thu dọn đồ đạc đóng gói đến nhà ga đi? Ta nhìn biểu tình nghiêm trang của Tần Tiểu Ngư, thiếu chút nữa không có công chúa, ta không khỏi cảm thán. Như thế nào kiếp trước lại không cảm thấy Tần Tiểu Ngư dễ chơi như vậy, để một nữ huynh đệ vừa thú vị vừa xinh đẹp như vậy không cần, thật sự là lãng phí cả đời vô ích à. Bất quá cũng may ông trời lại cho ta một cơ hội tái sinh, lần này nói cái gì cũng phải bù đắp một chút tiếc nuối kiếp trước. Lúc này trong đầu tôi đột nhiên xuất hiện một ý nghĩ rất lớn mật, thừa dịp huynh đệ ngây thơ lừa cô ấy sinh con hắn sinh cho ta, như vậy hắn liền không thể rời khỏi chính mình. Nghĩ đến khóe miệng của ta dương lên. Lúc này Tần Tiểu Ngư khẩn cấp hô lên, nhanh lên, Lão Trần, vừa rồi không phải cậu nói muốn mời tôi uống trà sữa sao? Tôi mở miệng trả lời có thể là được rồi, bất quá trước tiên phải tiến hành thăm hỏi hữu hảo giữa huynh đệ. Tần Tiểu Ngư nghi hoặc nhìn lời thăm hỏi hữu hảo giữa huynh đệ là cái gì. Tôi nghiêm trang nói, chính là tôi muốn cậu ôm tôi từ phía sau, điểm này yêu cầu không quá đáng kể đi. Tần Tiểu Ngư vẻ mặt ghét bỏ nhìn tôi, cậu lén lút cùng bạn cùng phòng của cậu sẽ không như vậy chứ? Cái này cũng quá cay mắt. Tôi có chút đau đầu, xoa xoa đầu. Suy nghĩ này của Tần Tiểu Ngư khiến tôi có chút không theo kịp. Vì thế tôi ra vẻ tức giận nói, chuyện đó đi, không cần, khi tôi vừa rồi cái gì cũng không nói. Tần Tiểu Ngư cho rằng tôi thật sự tức giận, vội vàng nói tôi sai. Lão Trần, tôi không nên nói vậy. Đừng tức giận, trà sữa tôi mời cậu uống. Sau đó Tần Tiểu Ngư mua 2 ly trà sữa. Đang lúc Tần Tiểu Ngư chuẩn bị uống,
cô ấy đột nhiên đưa trà sữa cho tôi, sau đó từ phía sau ôm lấy tôi. Vậy là được rồi, có lời chào tốt xong, bây giờ tôi có thể uống đi. Tần Tiểu Ngư vẻ mặt khả ái, lúc này cô ấy còn chưa phát hiện mình thích tôi, mãi đến sau này cô ấy mới phát hiện ra. Hơn nữa còn rất thích cái kia. Lúc này Tần Tiểu Ngư uống trà sữa càng uống càng hăng hái, thiên đạo tốt luân hồi à. Chúng ta làm huynh đệ 3 năm, lúc nào cũng là tôi mời cậu uống trà sữa, cuối cùng cũng uống được trà sữa cậu mua cho tôi. Đột nhiên Tần Tiểu Ngư cảm thấy có chỗ nào không đúng, hình như không đúng a, không phải nói tốt cậu mời tôi sao? Sao cuối cùng là tôi trả tiền, sau này ai làm bạn gái cho cậu như vậy? Sau đó cô ấy lại mặt dày nói làm gì giống tôi hào phóng như vậy. Sau này tôi nếu tìm bạn trai, khẳng định sẽ tiêu tiền cho anh ta, dù sao ngay cả huynh đệ cũng hào phóng như vậy, đối với bạn trai thì càng không cần phải nói. Sau này ai làm bạn trai tôi khẳng định siêu may mắn, đối với điểm này tôi tin tưởng. Hiện tại tính cách của Tần Tiểu Ngư đang ở thời điểm ngây thơ. Nếu cô ấy yêu đương, đó nhất định là yêu đương thỏa đáng. Rất nhanh chúng ta sẽ trở về ký túc xá của mình thu dọn đồ đạc. Không lâu sau tôi liền ngồi trên xe tải về nhà, nhưng Tần Tiểu Ngư liền thảm, nhà Tần Tiểu Ngư cách đây rất xa, cần phải đi tàu hỏa mới được. Lúc này Tần Tiểu Ngư đứng ở ga xe lửa nhìn bầu trời đã mưa thảm xong, sẽ không muốn ngủ ngoài đường. Một giây sau Tần Tiểu Ngư liền gọi điện thoại cho lão Trần, tôi mua nhầm vé về nhà không về được nữa. Tôi ở trạm xe buýt đã bị ướt thành gà canh, cậu mau tới cứu một chút huynh đệ tốt đi, còn có lão Trần nhà cậu có phòng trống không? Hôm nay tôi không về được, tôi có thể lên nhà cậu ngủ một đêm không? Đều là huynh đệ hẳn là không thành vấn đề. Tần Tiểu Ngư lúc này trong lòng cũng rất không yên tâm, tuy rằng cùng tôi là huynh đệ tốt, nhưng dù sao cô ấy vẫn là một cô gái, cảm giác đến nhà một nam sinh ở có phải là có chút không thích hợp hay không? Vạn nhất bị ba mẹ tôi hiểu lầm. Lúc này tôi nhìn một chút mưa lớn ngoài cửa sổ xe. Tần Tiểu Ngư, cậu ở bên kia tìm chỗ trú mưa chờ tôi lập tức đi qua. Tần Tiểu Ngư văn ngôn hàm ý hiếu thảo, tôi biết cậu sẽ không bỏ lại người huynh đệ tốt của cậu. Mặc kệ. Không lâu sau tôi đến nhà ga, nhìn Tần Tiểu Ngư đứng tại chỗ run rẩy, tóc ướt đẫm, thời khắc mấu chốt nói Tiểu Ngư đối với cậu được rồi. Mạo hiểm mưa đến nhà ga đón cậu, mời Tiểu Ngư điểm đầu giống như gà con chơi trốn tìm, là lão Trần ngươi thật tốt, quá trượng nghĩa, tôi thật sự là rất cảm động. Nếu không phải nam nữ có khác, ta khẳng định hôn trước ngươi biểu đạt cảm kích của ta đối với ngươi. Đây là trong đầu ta truyền đến một tiếng đinh đinh. Tần Tiểu Ngư sinh ra tâm tình dao động, ký chủ có được cơ hội nâng cao nhan sắc, sử dụng một lần, có thể tối đa hóa giá trị nhan sắc của vật chủ để tăng lên. Tôi vui vẻ cười cười, phần thưởng này cũng không tệ lắm, dù sao đây cũng là thời đại nhìn mặt. Sau đó tôi bảo Tần Tiểu Ngư nhanh chóng lên xe, rất nhanh liền trở về nhà tôi lấy 2 bộ quần áo sạch sẽ đưa cho Tần Tiểu Ngư. Chỉ vào hướng phòng tắm nói chuyện đó, cậu đi tắm trước đi. Tần Tiểu Ngư gật đầu. Sau đó trước khi vào phòng tắm dặn dò lão Trần tôi, vậy tôi đi tắm, cậu cũng đừng nhìn trộm tôi. Sau đó còn không yên tâm gãi gãi lão Trần, cậu không có ở phòng tắm lắp đặt camera giám sát đi. Vẻ mặt tôi không nói gì, cậu, dáng người của cậu có gì đẹp. Nhưng thật ra tôi muốn nói là Tần Tiểu Ngư, ngay cả huynh đệ cũng làm vậy còn là người sao? Tần Tiểu Ngư ngửi thấy một tiếng hừ nhẹ, lão Trần anh quá đáng, cư nhiên nói dáng người tôi thối rữa. Sau đó cô ấy nhìn tiểu bánh bao của mình, vì sao ngực của cô ấy nhỏ như vậy, bình thường mình ăn cũng không ít a, sao không thịt dài lên trên, thật sự là tức giận a. Hơn nữa lão Trần còn chào phúng mình, thật sự là quá đáng. Lão Trần cậu chờ xem đi, nữ đại thập bát biến càng ngày càng đẹp, chờ sau khi tôi về nhà. Tôi bảo mẹ tôi mỗi ngày đều làm sữa hầm đu đủ cho tôi ăn liền 2 tháng, sớm muộn gì cũng dọa chết cậu. Nói xong Tần Tiểu Ngư liền đi vào tắm rửa, tôi không để ý tới cô ấy. Tiếp theo tôi chuẩn bị đi trung tâm thương mại gần đó mua quần áo cho Tần Tiểu Ngư, buổi tối cả nhà tổ chức tiệc thanh cung cho tôi khẳng định sẽ dẫn Tần Tiểu Ngư đi cùng. Nếu Tần Tiểu Ngư mặc quần áo của tôi thì nên giải thích không rõ. Tôi đứng ở bên ngoài phòng tắm nói với Tần Tiểu Ngư một tiếng liền chuẩn bị đi ra ngoài. Tần Tiểu Ngư ở bên trong tắm rửa, được rồi lão Trần đi, nhưng về sớm một chút, dù sao lão Trần cậu cũng biết huynh đệ cậu. Tôi lá gan rất nhỏ, tôi ở đây không quen thuộc, cho nên đi sớm về sớm, giới hạn trong vòng 10 phút trở về. Sau khi tôi ra ngoài liền trực tiếp đến trung tâm thương mại gần nhất giúp Tần Tiểu Ngư chọn một bộ quần áo. Trên đường trở về mẹ gọi điện thoại tới, bảo tôi 8 giờ tối đến khách sạn Thuận Thiên ăn cơm. Tôi đồng ý, sau đó đem chuyện có một người bạn cùng lớp muốn ở lại nói với mẹ. Mẹ nói không thành vấn đề, nhưng nhà chúng ta chỉ có 2 phòng ngủ, chỉ có thể ủy khuất bạn học con ngủ cùng một phòng với con, hỏi người ta có phiền không. Nói xong liền cúp điện thoại, mẹ không nghĩ tới bạn học mà con nói thật ra là một cô gái. Bằng không so với tính cách của mẹ kém còn muốn nổ tung. Cúp điện thoại rồi trực tiếp về nhà. Lúc này Tần Tiểu Ngư đã tắm rửa xong, đang cầm khăn lau tóc lão Trần. Sau đó ánh mắt của cô liền rơi vào túi hàng hóa trong tay tôi. Cậu vừa mới ra ngoài làm gì? Trong tay đây là xách cái gì? Đồ ăn sao? Mau mang tới đây cho tôi nếm thử với bụng đang đói meo này. Cô ấy nhanh chóng nhận lấy túi. Trong này sao lại là quần áo của con gái a? Là mua cho tôi sao? Tần Tiểu Ngư vẻ mặt kinh ngạc.
Không nghĩ tới tôi lại có ý tứ như vậy, dù sao vừa rồi cô ấy còn nói ghét bỏ mặc quần áo của tôi. Nhưng hiện tại tôi không chỉ mượn quần áo mặc cho cô ấy mà còn giúp cô ấy mua một bộ mới. Lão Trần anh không hổ là huynh đệ tốt nhất của tôi. Đối với tôi thật sự tốt. Sau đó Tần Tiểu Ngư vui vẻ đi vào phòng tắm thay quần áo. Lão Trần xem một chút tôi mặc vào như thế nào, có phải còn rất đẹp không? Nhìn bộ dáng trông mong của cô ấy, tôi cũng không nói đùa nữa. Đẹp, vậy không cần phải nhìn huynh đệ là ai. Tần Tiểu Ngư ha ha cười lên. Lão Trần, cậu thật sự quá biết hàng, đừng khen tôi như vậy. Tôi thật sự sẽ kiêu ngạo. Lúc này trong đầu truyền đến một trận âm thanh gợi ý. Tần Tiểu Ngư sinh ra dao động tâm tình. Ký chủ nhận được một lần đầu tư thành công sửa đổi cơ hội. Tôi hài lòng cười tốt. Đây là một phần thưởng không tệ. Vừa vặn khóa tiền trong thẻ một nắm lại. Dù sao cũng có tỷ lệ thành công đầu tư 100% ổn định không thua kém. Tần Tiểu Ngư, ngươi thật sự là cô gái kho báu của tôi à. Vì thế Tần Tiểu Ngư ngồi bên cạnh tôi, quấn lấy Lão Trần tôi như một loại thuốc mỡ cho má. Cậu mau nói cho tôi biết trong mắt cậu, tôi rốt cuộc có bao nhiêu xinh đẹp. Cậu nói chi tiết một chút. Nhưng còn chưa đợi tôi nói ra miệng, Tần Tiểu Ngư lại đăm chiêu nhìn Lão Trần. Ta cảm giác hình như ngươi thích ta.